Chào anh em, Sub Game đã quay trở lại rồi đây. Anh em thân mến, trong tất cả các thể loại game thì game kinh dị có thể không phải là game kén người chơi nhất nhưng lại không thực sự được yêu thích. Lý do thì đơn giản thôi, vì sợ. Nhưng là game thủ thì ông nào mà chẳng muốn một lần thử sức với những tựa game đốt cháy dây thần kinh. Mê game kinh dị nhưng lại sợ chơi một mình, khoái chơi game kinh dị nhưng lại có một hội anh em đam mê tấu hài. Thế thì còn chần chừ gì mà không rủ nhau vào cùng phá đảo ngay một con game kinh dị trong list game mà Sub Game sẽ giới thiệu đến với anh em ngày hôm nay. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay dở như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Bây giờ thì bắt đầu video thế nào. Đầu tiên là cái tên Granny's House. Granny's House là một game kinh dị theo kiểu trốn thoát khỏi ngôi nhà ma giống như Granny hay Grandpa nhưng lại dành cho nhiều người cùng chơi. Vào game, anh em có thể vào một trong hai vai khác nhau. Nếu vào vai người sống sót, phải cố gắng thoát khỏi ngôi nhà khủng khiếp giống như một nhà tù giam giữ trẻ con, hoặc chơi vai bà già điên chuyên bắt cóc trẻ nhỏ và ngăn cản không cho đứa nào trốn thoát. Theo đó, Granny's House có hai chế độ PvE và PvP. Trong chế độ PvE, anh em sẽ phải đối mặt với bà lão Granny và những con ma khác ở trong ngôi nhà. Chế độ này, anh em có thể chơi team 4 người để phối hợp thoát khỏi bà lão. Trong chế độ PvP, anh em sẽ phải cùng chiến đấu với những người chơi khác để giành quyền sống sót. Game sở hữu đồ họa kinh dị và ám ảnh, thêm đó là những âm thanh vô cùng chân thực, sống động, kịch tính, muốn nín thở. Nếu là một fan của thể loại kinh dị thì Granny's House là một game mà anh em chắc chắn không nên bỏ qua. Horror Hunt Unto Daylight hay Dead Rise Hunt là một game hành động nhiều người chơi lấy góc nhìn thứ ba. Trong game, anh em có thể chọn chơi với tư cách là một trong 4 thợ săn hoặc một con quái vật đáng sợ. Trò chơi lấy bối cảnh trong một thế giới bị ám ảnh bởi những con quái vật và anh em phải sử dụng tất cả các kỹ năng của mình để sống sót và tiêu diệt kẻ thù. Thợ săn có thể sử dụng nhiều loại vũ khí và khả năng khác nhau để tiêu diệt quái vật, trong khi quái vật có thể sử dụng sức mạnh, tốc độ của mình để vượt qua thợ săn. Game có nhiều bản đồ và chế độ chơi khác nhau để khám phá. Ngoài ra, anh em còn có thể tùy chỉnh nhân vật của mình với nhiều trang phục và vũ khí khác nhau. Game sở hữu đồ họa sắc nét, đẹp mắt nhưng cũng ám ảnh không kém. Nếu như có thể sống sót trước bình minh thì anh em đã giành chiến thắng rồi đấy. Thứ ba là tựa game The Ghost Survival Horror. Đây là một game kinh dị sinh tồn được phát triển và phát hành bởi Gameplayer. Anh em có thể chọn một trong hai địa điểm là bệnh viện New Wesley hoặc trường trung học và chơi theo kiểu sinh tồn theo thời gian quy định hoặc tìm đủ các vật phẩm để trốn thoát. Ngược lại, anh em cũng có thể là con ma với nhiệm vụ là ngăn cản các nhân vật thoát khỏi nơi ma ám. Cũng như những tựa game sinh tồn khác, The Ghost đòi hỏi anh em phải nhanh tay, lẹ mắt, tìm đồ vật. Khi có dấu hiệu xuất hiện của ma, phải chạy và nấp ngay lập tức để bảo toàn mạng sống. Tuy nhiên, với việc đi qua hành lang và đèn bắt đầu chớp tắt, tiếng rên rùng rợn và con ma với tạo hình đầy ám ảnh luôn xuất hiện để cản trở và đuổi đến cùng thì đây chắc chắn là trải nghiệm tuyệt vời cho những ai yêu thích thể loại này. Nếu như có một hội anh em nhàn rỗi thì tại sao không thử một lần chơi The Ghost để hâm nóng tình cảm nhỉ? Một tựa game kinh dị chơi cùng với bạn bè trên điện thoại cực hấp dẫn chắc chắn không thể bỏ qua, đó chính là Dead by Daylight Mobile. Game được phát triển bởi Behavioral Interactive và được sản xuất bởi NetEase Game. Dead by Daylight có thể chơi tối đa lên tới 5 người chơi và chia thành hai phe, người sống sót và kẻ sát nhân. Trong đó, một người đóng vai kẻ sát nhân hàng loạt với nhiệm vụ là đi tấn công những người chơi khác. Nếu như vào vai người sống sót, anh em sẽ phải sửa chữa các máy phát điện để mở cánh cửa thoát hiểm, có thể sử dụng các vật phẩm như la bàn, đèn pin và khóa. Tựa game có một hệ thống kỹ năng được gọi là Blood Web, cho phép anh em mở khóa những kỹ năng đặc biệt của người sống sót và kẻ sát nhân. Những kỹ năng này có thể giúp cho anh em cải thiện khả năng của mình và giành chiến thắng trong trò chơi. Horror Show là một tựa game kinh dị nhiều người chơi lấy bối cảnh trong một vùng quê hoang vắng. Anh em có thể chọn một trong hai phe, kẻ đi săn hoặc con mồi. Kẻ đi săn thì phải sử dụng vũ khí và sức mạnh của mình để tiêu diệt tất cả những người chơi sinh tồn, trong khi những người chơi sinh tồn phải sử dụng mọi kỹ năng của mình để lẩn trốn và tìm cách thoát thân. Game có đồ họa 3D ấn tượng, mang đến cảm giác như đang thực sự trải nghiệm một cuộc săn lùng trong bóng tối. Góc nhìn hạn chế của trò chơi cũng góp phần tạo nên sự hồi hộp và bất ngờ, đảm bảo khiến cho anh em không bao giờ biết được mình sẽ gặp phải điều gì tiếp theo. Game cũng có nhiều chế độ chơi để lựa chọn và với gameplay đầy thử thách thì đây chắc chắn là một tựa game kinh dị phù hợp cho những anh em yêu thích thể loại kinh dị phi lưu. Nếu là tín đồ trung thành của thể loại zombie kinh dị thì Deadplay Zombie Outbreak chính là chân ái anh em đang đi tìm kiếm. Cốt truyện của game xoay quanh những người còn sống sót ở trên hòn đảo sau khi bị một trận đại dịch zombie quét qua. Game sở hữu một lối chơi khá đơn giản, anh em sẽ được cung cấp nhiều loại vũ khí khác nhau. Tuy nhiên, ngoài một khẩu súng máy cố định lúc đầu, các khẩu súng khác sẽ xuất hiện dưới bản thiết kế được giấu rải rác ở trong các thùng tiếp tế xuyên suốt quá trình chơi. Do vậy, game đòi hỏi anh em và đồng đội cần siêng năng lục lọi tất cả những ngõ ngách để không bỏ lỡ bất kỳ bản thiết kế nào. Mặc dù không phải là một tựa game kinh dị sinh tồn quá tuyệt vời nhất ở trên di động, nhưng Deadplay Zombie Outbreak có một sức hấp dẫn kỳ lạ. Một phần là bởi nhiệm vụ trong game được thiết kế đa dạng và độc đáo, phần nữa là đồ họa sắc sảo theo khuynh hướng tả thực với các cảnh zombie máu chảy đầu rơi dưới góc nhìn từ trên xuống hết sức chân thực, rất đáng để trải nghiệm thử đấy chứ nhở. Cuộc phiêu lưu kinh dị đáng sợ nhất trong cuộc đời, đây là điều mà Asylum 77 Multiplayer Horror Escape mang lại khi trải nghiệm tựa game này.
Với đồ họa có phần kỳ lạ, âm mưu ở trong bóng tối cùng với âm thanh rùng rợn đưa anh em tới trại tị nạn với những kẻ tâm thần lập dị nhất. Vào game, anh em có thể chọn chế độ chơi một mình hoặc chơi cùng với đồng đội. Khi đó sẽ có 3 nhân vật anh em cần phải né càng xa càng tốt, và cũng là 3 nỗi kinh hoàng của tựa game này: bà lão, con bà ta cùng kẻ đồ tể. Nhiệm vụ của anh em là phải tìm các chìa khóa và các vật phẩm khác nhau để thoát khỏi trại tị nạn. Nói thì dễ, nhưng để giữ được bình tĩnh khi không hét lên thì chắc chắn là điều rất khó. Nếu yêu thích thể loại kinh dị ám ảnh thì tới ngay Asylum 77 Multiplayer Horror Escape là sự lựa chọn đúng rồi đấy. Nếu như yêu thích thể loại kinh dị trinh thám thì Identity File chắc chắn là tựa game anh em phải chơi thử. Game được phát hành bởi NetEase Game nên chắc chắn là chất lượng game thì khỏi bàn rồi. Trong game, anh em sẽ có thể là phe thợ săn hoặc phe 4 người sống sót. Vì là game chơi theo nhóm nên nếu vào phe người sống sót, việc hợp tác với đồng đội là rất cần thiết để vượt qua kẻ đi săn với mục đích chính là giải mã máy mật mã, mở cống và trốn thoát. Còn nếu là thợ săn thì chắc chắn nhiệm vụ của anh em là ngăn cản và có thể cho bay màu bất cứ con mồi nào. Game sở hữu đồ họa 3D theo phong cách Gothic cổ điển với màu sắc vô cùng đen tối, u ám và giận người. Thêm vào đó là âm thanh thê lương vang vọng chắc chắn sẽ không khiến cho anh em phải thất vọng khi lựa chọn Identity File. Slenderman Hide and Seek là một tựa game kinh dị và đáng sợ nhất. Nhắc tới Slenderman, chắc chắn đồ kinh dị phải nói là rất uy tín rồi. Slenderman Hide and Seek Multiplayer Free phù hợp cho nhóm 4 người. Game có câu chuyện không quá rõ ràng bởi 4 nhân vật bao gồm Slenderman và 3 học sinh đang cố gắng thoát khỏi tên sát nhân bằng cách tìm ra các bùa hộ mệnh và phá hủy con búp bê của hắn. Điểm thú vị của tựa game này là việc hóa thân thành tên sát nhân để ngăn chặn, tiêu diệt những đồng đội vào vai học sinh không có khả năng tự vệ. Và ngược lại, nếu như anh em vào vai học sinh yếu đuối, phải cố gắng vận dụng mọi kỹ năng để ẩn náu, trốn chạy của tên sát nhân và tìm cách tiêu diệt hắn. Với bối cảnh kinh dị, đồ họa chi tiết, màu sắc u ám, âm thanh sống động và đột ngột chắc chắn sẽ khiến cho anh em không thể rời mắt khỏi mọi tình tiết của trò chơi. Nếu muốn cùng team trải nghiệm cái cảm giác kinh dị rùng rợn thì đây là sự lựa chọn không tồi đâu. Nếu đã quá quen thuộc với thể loại kinh dị góc nhìn thứ nhất, khám phá những ngôi nhà ma quái và lần trốn khỏi kẻ sát nhân như Case, Animatronic, Granny, The Fear, Evenan hay Papa, The Horror Game, vậy anh em nên thử trải nghiệm Horrorfield với gameplay độc đáo, bầu không khí đen tối đặc trưng của các bộ phim kinh dị kinh điển. Game lấy bối cảnh tại một trại tị nạn, có 2 phe để nhập vai. Đầu tiên là phe người sinh tồn, có 7 nhân vật cho anh em và đồng đội lựa chọn bao gồm cầu thủ bóng rổ, bác sĩ, kỹ sư, kẻ trộm, lính đánh thuê, nhà khoa học, cảnh sát. Mỗi nhân vật sẽ có những khả năng và vai trò đặc trưng riêng. Ở phe sát nhân, có 4 sự lựa chọn bao gồm đồ tể, quái vật, ma và người sùng bái. Tất cả cũng đều có khả năng đặc biệt để trở thành nỗi kinh hoàng rùng rợn nhất của những kẻ sinh tồn. Nếu như vào vai người sinh tồn, anh em cần ẩn nấp, trốn chạy nhanh nhất có thể, sửa chữa máy phát điện để mở khóa cổng thoát hiểm. Một nguyên tắc mà anh em cần phải tuân thủ với vai trò sinh tồn là không la hét trước những cái bẫy của quái vật sát nhân. Nếu la hét, tên đồ tể sẽ tìm ra và truy sát anh em ngay lập tức. Nếu ở phe sát nhân, anh em cần phải chứng minh mình là kẻ sát nhân điên loạn nhất, khát máu nhất. Chỉ một nguyên tắc duy nhất: săn và giết con mồi, không cho chúng có cơ hội hợp tác, sống sót. Nếu có một hội anh em cùng chơi thì Sub Game khẳng định Horrorfield chắc chắn anh em sẽ có những trải nghiệm không thể nào quên. Ok, anh em tải về chơi thấy hay thì review lại cho Sub Game tôi nha. Và cuối cùng ủng hộ Sub Game tôi một like, một subscribe để tôi có thêm nhiều động lực kiếm nhiều game hay hơn nữa cho anh em nha. Video hôm nay đến đây thôi, hẹn gặp lại anh em ở những video sau. Chúc anh em chơi game vui vẻ. Fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings, I'ma be fine.